Dọn sân vườn buổi sáng nào. Sao? Hết pin ạ? Không sao đâu cậu, bắn này lẹ. Người nào đây? Bắn thằng bằng súng pin nó dễ bắn hơn. Thì con biết vậy. Không sao đâu, kéo dây đơn giản.
Ủa sau cái này bắn kiểu gì đinh kiểu gì này? Canh tí chưa bắn xong. À. Rút lên. Có trái đầu lên rồi. Mòn rồi. Con lên tan một. Cái bắn thẳng hàng với nhau đúng không? Dạ. Không, ý anh nói là dãy đinh trên dưới là thẳng hết với nhau không so le đúng không? Đúng rồi. Tưởng phải bắn so le thôi. Sao vậy cậu? Yếu hay mà. Quay đầu mới được rồi. Lấy cầm đi. Ốp vậy đứng dưới cái này ốp rồi, đúng rồi. Ốp cái mỏ này nó quảnh lên nè. Không được. Nó quảnh lên làm nó phải ốp kia ốp. Để xuống cái con lấy cái này. Lấy gì? Để xuống. Lấy bọc. Ừ, kéo đi. Sao vậy? Để quay cái tấm tôn lại. Ừ. Rồi, anh lùi. Mười 17 năm post.
Đâu biết. Thấy nắng ở miền quê nó khác nắng ở Sài Gòn nhiều không? Vậy à?